mừng tất cả quý vị khán giả quay lại với chương trình Cơm Ao. Chị, em thấy ở trong giới của mình á, mỗi người sẽ có một cái câu chuyện khác nhau. Và mình đã trò chuyện với rất nhiều những người là gay và là chuyển giới nữ. Hôm nay em mời chị gặp một người là chuyển giới nam. Và để xem coi câu chuyện của họ có khác gì những người khác hay. Xin mời khách mời của ngày hôm nay. Khi em đi cắt tóc về thì bố em nổi khùng lên. Tức là định đánh em, tức là lúc ấy bố em chỉ muốn giết em thôi. Lúc ấy là vừa thương con mà không làm được. Tất cả kỳ vọng của bố mẹ. Chào em. Em giới thiệu đôi nét về bản thân mình nhé. Em tên là Ngô Huyền Trang. Còn bây giờ mọi người gọi em là Ngô Trung Anh. Em năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ em 25 tuổi ạ. Cái tuổi thơ của em nó như thế nào? Nó có trải qua êm đềm như những đứa bạn đồng trang lứa khác không? Tuổi thơ của em thì rất là êm đềm, rất là vui ạ. Nhưng mà có cái là mình khác biệt so với cả là các bạn cùng giới. Mọi người trong lớp em, ví dụ như là ngày bé là tất cả các con gái là chơi nhảy dây với cả chơi chuyền rồi là ngồi ra một góc. Nhưng đặc thù một mình em là chơi cả tất cả các bạn nam. Các bạn nữ thì kiểu hay trêu ghẹo, bảo là nói chung là mọi người nói những cái từ ngữ không được hay lắm, bảo em bị điên à, hay là tại sao mà con gái lại cứ chơi cái trò con trai như thế. Tức là các bạn gái mà thấy em đi chơi cả các bạn nam là các bạn không thích chơi với cả em nữa. Thì các bạn có bắt nạt em không? Có những không ạ, bởi vì em ở lớp thì em khá là đầu gấu. Bởi em tính cách của em là từ bé đến lớn đấy, là trong người mình lúc nào nó cũng rất là men rồi. Nếu mà các bạn nữ mà bị bắt nạt hoặc là bị các bạn lớp khác bắt nạt đấy, là em đứng ra em bảo vệ. Em đứng ra em bênh vực. Vâng ạ. Đến lúc nào thì em mới thấy là mình thật sự muốn trở thành một người con trai? Lúc đấy là em 20 tuổi ạ. 20 tuổi bắt đầu mới xác định rõ ràng giới tính hay sao? Vâng ạ, đúng rồi ạ. Bởi vì em sống ở một cái vùng nó tương đối là nông thôn, không phát triển. Ngày đấy thì không có internet, không có gì hết. Thì tức là em chỉ biết là lúc đấy em chỉ nghĩ là mình rất thích mặc đồ nam này. Em rất hay ăn trộm quần áo của bố để mặc. Xong rồi là đi đâu chơi hay gì em chỉ thích chơi con trai, không thích chơi con gái. Nhưng mà tóc đâu đó để tóc dài hay là tóc ngắn? Em để tóc dài á. Để tóc dài mà thích mặc được con trai thôi. Vâng. Khi mà em lên, tức là ngoài 20 tuổi ấy, là em bắt đầu em lên thành phố em học. Thì lúc ấy là bắt đầu là cái kiến thức ấy, cái tri thức của em bắt đầu nó em mới biết. Bắt đầu em mới tìm hiểu, em thấy giống mình quá. Có một thời gian là 2 năm trời là em có vào trong Sài Gòn này để tức là cái chị bạn em trong Sài Gòn, chị bảo là hay là mày đi khám bác sĩ đi. Thế là em cũng nghe lời, em bảo là thôi hay mình đi khám bác sĩ tâm lý mà mình bị làm sao. Em có đi thì bác sĩ cho em một cái tờ trắc nghiệm là trả lời tất cả các câu hỏi là xem là giới tính mình như thế nào. Em trả lời thì bác sĩ kết luận là cái này nó là bản chất của em rồi, không phải em bị ảnh hưởng cái gì hết. Lúc ấy em rất là buồn. Em buồn lắm. Ủa, tại sao nhận kết quả đấy em lại buồn như vậy đúng không anh? Bởi vì lúc đấy là em thương mẹ. Bởi vì gia đình em ấy, nhà là có một đứa con gái duy nhất. Thế rồi muốn đó. Cảm ơn. Bởi vì là bố em là một người cổ hủ. Bố em kỳ vọng của em rất là nhiều. Tức là đi đâu bố em cũng khoe là con gái là xinh này, tài giỏi này. Bố em lúc nào cũng muốn là bố em lúc từ bé đến lớn ấy, là bố em đã định hình được cái đám cưới cho em sau này rồi. Là cưới một người như thế nào, là sau này con gái lớn là lấy chồng, bố sẽ tổ chức cho một cái đám cưới như thế nào đấy. Nếu mà em như thế thì tức là bố em sẽ muốn giết em thôi. Em về nhà em tâm sự với cả bạn thân của em thì bạn ấy bảo là hay là quen một bạn trai đi. Em có quen nhưng để làm sao mà giấu bố mẹ được lâu nhất. Em giấu bố mẹ em được khoảng tầm 6 năm. 6 năm. 6 năm. Vâng. Đến bao nhiêu tuổi em mới nói với bố mẹ? 23 tuổi. 23 tuổi là em come out luôn. Không ạ, 23 tuổi là em bắt đầu em mới nói với mẹ thôi. Còn trong 3 năm đấy là em vẫn giấu. Giấu bố. Vâng. Là có nghĩa là em vẫn để tóc dài, vẫn mặc đồ nữ. Vâng ạ, để tóc dài mặc đồ nữ nhưng mà chỉ ở nhà thôi, trước mặt bố mẹ thôi. Còn đi chơi thì em lại mặc đồ con trai. Ngày đấy khổ lắm.
lúc nào cũng phải ba lô với cả quần áo, rồi là đi đâu chơi về lại phải giấu một chỗ. Rồi khi mà em quyết định come out với bố em á, thì cái tâm trạng của bố em như nào? Lúc ấy là em đã đi ra ngoài và em kiếm được tiền rồi. Tức là em xác định là em không ở nhà nữa và em quyết định là em đi ra ngoài, em tự kinh doanh, em tự lập nghiệp. Thì trong thời gian đấy là em đã đi cắt tóc, thay đổi quần áo các thứ rồi, nhưng bố mẹ cũng chưa biết. Sau em đi khoảng tầm 5 tháng thì bắt đầu là bố mẹ đi tìm. Mẹ em đi tìm bảo là mẹ rất muốn gặp mày, xem mày ăn ở như nào, sống như nào. Lúc ấy mẹ em rất là sốc. Mẹ em chạy lên tầng, mẹ em bảo em mày bị BD à? Mẹ em hỏi em như thế. Nghĩa là giống như bị bệnh á. Vâng, đúng rồi ạ. Mẹ em bảo em mày bị bệnh à? Mẹ sẽ bỏ tiền ra đi chữa bệnh. Vâng ạ, đi chữa bệnh cho con. Cái em bảo là con không bị bệnh gì cả. Thì sau cái ngày mà em sốc đấy thì khoảng 5 tháng sau là em bắt đầu em đi cắt tóc. Khi em đi cắt tóc về thì bố em nổi khùng lên. Tức là định đánh em, tức là lúc ấy bố em chỉ muốn giết em thôi. Ngày đấy là bố em cấm em ở nhà luôn. Tức là không cho đi đâu nữa. Nếu mày không nuôi tóc dài ta sẽ không cho mày ra khỏi nhà. Thì lúc ấy là em trốn được ra ngoài. Em tiếp tục đi cắt tóc tiếp. Bây giờ bố em đuổi em ra khỏi nhà. Bố mẹ bắt đầu là bảo bây giờ bố bảo là không chấp nhận đứa con như mày. Là bố đuổi em đi luôn. Lúc ấy là em đi ra ngoài không có một cái gì, chỉ với 200.000 thôi. Rồi mẹ lúc đó mà Lúc ấy mẹ em cũng rất là tức giận. Mẹ em cũng phát điên lên bởi vì là em đến tuổi lấy chồng rồi. Mẹ em phát điên lên và mẹ cũng bảo là thôi mày đi luôn đi. Thời gian đấy em sống rất là khổ vì em phải không có tiền mà. Em từ nhà lên thành phố, em ở Thái Bình em phải lên Hà Nội. Mà ngày đấy em cắt tóc của em xin việc rất là khó. Thì may là có một cái chị bạn em ấy, thì chị cho em đi làm shipper. Vâng, đi làm shipper và ship đơn hàng cho chị ấy luôn. Thì lúc ấy em chỉ đủ tiền ăn thôi, quần áo không có để mặc, hầu như toàn phải đi xin. Kiểu như bạn bè em ấy, con trai ấy, thì ai thừa đồ gì em xin cái đồ đấy em mặc. Không có quần áo để mặc thì ăn ở cũng không có chỗ. Hôm nay thì em ở nhờ nhà người này, mai lại ở nhà người khác. Thì cứ thế 5 hôm em cả đêm ngoài đường. Em sau rồi đến 5 tháng sau thì mẹ em đi tìm em. Mẹ đi tìm có gặp được em không? Mà biết em ở đâu mà mẹ tìm? Thì mẹ em hỏi bạn bè em là em ở đâu, nhưng mà em nhất định em không gặp. Vì lúc ấy là em biết là em gặp thì mẹ em buồn lắm. Em cắt tóc rồi, cắt tóc con trai luôn rồi, mặc quần áo con trai luôn rồi. Thì mẹ em đợi em 2 ngày. Mẹ em đợi em bằng được 2 ngày để gặp em. Thì vừa gặp cái là mẹ đã khóc luôn rồi. Lúc nào mẹ cũng khóc, đến bây giờ mẹ em vẫn cứ khóc. Vậy thì anh xin phép được mời mẹ em đến ngồi nói chuyện với bọn mình để hiểu thêm về tâm trạng của người trong cuộc như thế nào. Xin mời mẹ của Trung Anh. Em chào chị, em mời chị. Chào hai bạn. Mình là Vũ Thị Huyền, mẹ của cháu Ngô Trung Anh. Cả hai mẹ con đều quá xúc động. Em nghĩ là chị đã rất khó khăn khi phải trải qua một quá trình dài cùng với Trung Anh đó. Đúng rồi đấy ạ. Vâng, thì chị có thể kể chi tiết về cái quá trình phát hiện ra Trung Anh là một người con gái mà muốn thành con trai. Lúc đấy cảm giác của chị như thế nào? Cảm giác lúc đấy là Trung Anh là cái năm ấy là 2013. Mình đã phát hiện ra rồi, mọi người cũng nói, cũng bảo là hình như là con này nó kiểu giới tính khác. Thế bảo chứ không phải đâu, nó cá tính như vậy thôi, chứ không có gì cả. Mọi người nói nhiều quá thì mình về mình thấy cách ăn mặc của nó cũng khác lạ. Thì mình mới để ý dần dần thì thế đến lúc mà
Khi mà bạn ấy từ bé là, nói chung là bạn ấy từ bé là tính cách của bạn ấy là rất là mạnh mẽ. Ngày bé là không bao giờ mặc váy, chỉ có mua bộ đồ jean nam ấy, quần áo rồi giày dép, chỉ có đồ nam mặc. Từ bé thì mình cũng hay chiều như thế, thích cái gì thì mình mua. Đến lúc mà bé là cứ mặc váy vào là người ta lại chê thì lại chạy về cởi ra. Không mặc thì bác của Trung Anh lại nói là thôi đừng chê em nữa, mãi mới mặc được cái váy, cứ chê em để em về em lại cáu em cởi ra. Thế nhưng mà chỉ được một tí lại cởi ra. Từ bé là chỉ có bắn bi, đánh nhau, với cả là đi, tức là bạn bè nam là mua súng mua khăn về đánh những cái đồ nam là bạn ấy chơi hết. Vậy là chơi toàn là đồ con trai thôi. Chơi đoàn tù con trai thôi. Thì cũng nghĩ ngày bé mình cũng mạnh mẽ cá tính như nó như thế, thì nghĩ là cho chỉ giống mẹ thôi. Thế mới bảo hai vợ chồng bảo nhau là chắc nó giống tính em, ngày bé nó cũng nghịch thế thôi chứ nó không có gì cả. Thế đến lúc mà bạn ấy lúc ấy là đến tuổi bạn ấy lấy chồng rồi, thì cả nhà cũng cứ nói là thử hướng cho con là lấy chồng như này như kia. Nhưng bạn nổi khùng lên, bạn cứ bảo là không lấy chồng, con không lấy chồng. Thế là bảo thế, hai vợ chồng cũng tức bảo thế không lấy chồng thì ở nhà ở giá à, thế hay là đợi các con của em mày lớn lên thì mày trông hết đứa lọ đứa kia cũng được. Mình tức mình nói vậy. Mới bảo được rồi, con sẽ trông hết, con không bao giờ lấy chồng. Đấy hôm ấy là bố mẹ tức quá đuổi thôi, chứ làm gì có đứa con như này. Thế là lúc ấy mình chỉ dọa thôi, tức quá mình mới hỏi thẳng luôn, thế con có phải như thế không, để mẹ còn biết mẹ nói với bố cho. Đấy là bố bây giờ nếu mà mẹ nói với bố mà bố biết con như thế này, bố giết con chết. Lúc ấy con nó nói thật lòng như thế là mình buồn lắm, thật sự là rất là buồn. Thế mới đi xuống mới bảo với anh ấy là bây giờ con nhà mình nó như thế thật đấy. Thế chồng vẫn bảo không phải đâu, bây giờ ý là đi đua đòi bạn bè thì là như thế. Ngày xưa thì cổ hủ, thì không biết con mình như nào mà cũng không bao giờ hỏi con. Khi mà cháu nó bỏ đi nhà đi lên trên Hà Nội, mình không liên lạc được, mình ở quê làm sao biết lên Hà Nội tìm ở đâu. Cứ hỏi bạn bè đứa nào mày cứ nhắn tin nó ra quán cà phê hay như nào để cô ra cô gặp. Thế là bạn ấy cũng không ra gặp, lên trên Hà Nội 2 ngày liền. Cứ chờ từng phút một để nó nhắn tin không ra. Vì sau mới điện cho bạn, nó bảo là bây giờ cô lên đây rồi thì cháu có bảo bạn Trang ra đây gặp cô không. Thì ra hai mẹ con thì nhìn thấy bạn ấy cắt tóc làm. Thì lúc ấy thật mình buồn lắm. Lúc ấy là vừa thương con mà không làm được. Tất cả kỳ vọng của bố mẹ, vì bạn ấy là con gái nhưng mà bạn ấy cơm nước nhà cửa sạch sẽ lắm. Kể cả lúc mẹ ốm mẹ đau bạn làm hết. Nhưng khi lên nhìn thấy con như thế thì mình cứ ngồi mình khóc thôi, mình không làm gì được. Về đấu tranh tư tưởng mới bảo với chồng là cứ mỗi ngày nói một tí là cái thế giới của con nó là như thế. Anh ấy vẫn không, bây giờ kể cả đến bây giờ anh ấy không muốn chấp nhận như này, tức là không bao giờ nghĩ là con mình như thế. Nhưng mà mọi chuyện nó đã rõ ràng như vậy rồi. Mặc dù cô chú buồn nhưng mà cũng phải chấp nhận sự thật. Tại vì thật sự ra em cũng không muốn em sinh ra mà giới tính em như vậy. Em cũng muốn là em sinh ra em làm người con gái thật sự hay làm người con trai thật sự. Nhưng mà em không làm được cái chuyện đó. Tại vì em không chọn được cái giới tính của mình. Thì con nghĩ là cô chú mở lòng thương và thông cảm hiểu em hơn thì mình sẽ có một cuộc sống tích cực vui vẻ hơn. Chứ bây giờ nếu mình buồn hoài thì nó cũng không giải quyết được gì. Em sinh ra hình hài em là con gái nhưng mà em thích làm con trai. Trang đẻ con gái rất là xinh. Đến lúc mà đấy, Trung Anh có nói với mẹ là mẹ con ở nhà con thương bố mẹ, con rất là thương bố mẹ, cho nên con kìm nén của con bao nhiêu năm nay. Đến bây giờ con bằng tuổi này rồi, thôi mẹ cho con sống thật với lòng mình. Thế nên mình nghĩ bảo cho con sống được một lần với mình thôi. Cuộc sống này nó không đáng là gì cả. Bây giờ con chỉ vì bố mẹ thì khổ con, mà nếu mà bố mẹ sướng thì con khổ.
thì đời con nó khổ lắm. Con bây giờ cũng có bạn bè, cũng biết yêu thương, cũng có bạn gái. Bây giờ mẹ cứ bắt con như này thì con làm sao mà có tình yêu đích thực của con được. Thế là mình bảo thế bây giờ con như này thì con yêu bạn gái nó cũng khó, tức là khó ai có thể chấp nhận được con. Thế nó bảo thế mẹ cứ để cho con được tự do cho con, thì con muốn làm cái gì con làm, con không phải nhờ vả bố mẹ nữa. Thế nhưng mà lúc nào cô chú cũng chỉ mong Trang Trung Anh ấy là con gái, đúng lương tâm là như thế. Nhưng bây giờ Trung Anh đã như thế này rồi, tất cả là số rời rồi thì mẹ cũng không trách gì cả. Con mình đẻ ra như thế nào cũng là con mình tất. Con mình đẻ ra xấu hay đẹp đã là con mình hết. Thế cho nên là bây giờ cũng nên thương con, mở cho con một con đường ra để cho nó sống thật với bản thân mình thì nó vui vẻ. Chứ nếu mình cứ gò bó nó quá thì mình cũng khổ mà nó cũng khổ. Tức là bố chấp nhận nhưng trong lòng vẫn chưa có thể là chấp nhận hoàn toàn được. Cho nên là mình chỉ nói với cả Trung Anh là nói Trung Anh với bố thì không ngồi nói chuyện với nhau được quá 15 phút. Chỉ có vừa nói xong là hai bên không hiểu được lòng nhau. Cứ nói được vài câu thì bố lại cáu. Thì là câu chuyện nó cứ ngày nọ qua ngày kia, không ai thấu hiểu được. Con nghĩ một thời gian nữa thì chú sẽ bình thường thôi. Trung Anh ơi, anh xin phép được hỏi. Tại vì nãy giờ nghe mẹ em chia sẻ, thật ra thì anh vừa thương mà anh lại vừa hơi giận em một chỗ là khi mà em bỏ nhà đi á, khi mà em biết mẹ em tìm em như vậy mà em vẫn không gặp á, em có suy nghĩ cho bố mẹ của mình không? Có nghĩa là khi một người mẹ đi tìm con mà không tìm được thấy em á, em có hiểu được cảm xúc của họ như thế nào? Mà tại sao em không thể liên lạc hoặc là không thể cho mẹ gặp như vậy? Có, em nói em có nghe điện của mẹ, em bảo là mẹ cứ đi về đi, con rất là bình thường, con sống rất là vui vẻ, con đang có việc rồi, cũng có tiền để tiêu. Em gọi điện rất là nhiều, em bảo mẹ em đi về đi nhưng mẹ nhất định không về. Tại vì mẹ thương quá, mẹ muốn gặp em. Vâng ạ. Nhưng mà em sợ gặp mẹ là em thấy mẹ thấy em như vậy là mẹ sẽ buồn hơn, nên em từ chối, em không gặp. Rồi nãy giờ khi em nghe mẹ chia sẻ hết nỗi lòng của mình á, cái cảm giác của em như thế nào? Kể cả bây giờ em như này rồi thì em tức là em rất là hạnh phúc. Em rất là hạnh phúc nhưng mà vẫn chưa thật sự là em thoải mái lắm. Bởi vì là điều quan trọng nhất đối với em ấy là bố mẹ em vui vẻ thôi. Trong khi cô chú không vui thì Trung Anh cũng không vui. Đúng rồi. Ở trong lòng em vẫn rất là dây dứt, rất là buồn. Và em cũng không muốn em phải trở thành như vậy. Hôm nay cô thấy không? Bây giờ nếu mà chia sẻ ra rõ ràng thì thật sự rất là đáng thương cho Trung Anh. Nên cô chú nếu mà đã thương Trung Anh thì chấp nhận và vui lên, thì cô chú vui thì Trung Anh nhìn cô chú vui hạnh phúc thì Trung Anh mới vui vẻ được. Em nghĩ là mẹ của Trung Anh rất hiểu vấn đề đó, nhưng mà để chấp nhận được việc này đó là cần một quá trình. Và quay về với Trung Anh á, thì anh biết là những bạn mà chuyển giới từ nam sang nữ thì sẽ tiêm hormone nữ. Còn em thì từ nữ sang nam thì em có phải dùng hormone hay làm gì vào cơ thể mình? Em có tiêm hormone không? Có, em có dùng hormone nhưng mà cách đây 2 năm để em dùng thì cơ thể em bị phản ứng, dị ứng rồi là ngứa người, xong rồi là tức là em phải nhập viện bởi vì là nó phản ứng với cơ thể em quá mạnh. Em phải nằm viện 1 tháng, từ ngày đấy em sợ. Trong thâm tâm của em ấy là sau này em có tiền ấy thì em vẫn muốn đi em vẫn muốn hoàn thiện mình hơn. Em muốn chuyển giới hoàn toàn. Vâng, em muốn chuyển giới hoàn toàn luôn. Cái cảm giác của chị khi mà nghe cái ước muốn của Trung Anh nó như thế nào? Nói chung là Trung Anh bây giờ đã như này rồi thì tức là muốn làm gì bây giờ thôi là tùy Trung Anh. Bố mẹ sẽ không can thiệp nữa. Vì là tất cả bây giờ đã mọi người biết hết rồi. Mà Trung Anh bây giờ cũng hiểu bản thân mình cần gì. Cô thì bây giờ rất ủng hộ cho Trung Anh. Nhưng còn về chú thì phải một thời gian. Khi mà Trung Anh viết bài lên tâm sự về đời mình ấy, thì chú lúc nào cũng bảo là thôi em ra bảo con gỡ xuống, đừng đùa như thế. Thế bảo là thôi bây giờ kệ con, viết lên như thế rồi thì ai cũng biết. Thì để cho mọi người biết dần dần đi thì mình đỡ sốc. Đến lúc như nào người ta nói mình còn sốc hơn. Tốt nhất cứ để bình thường như thế thôi. Chị cũng chỉ khuyên chồng như thế thôi, nhưng không nói được gì cả. Rồi Trung Anh, em có muốn qua chương trình này gửi lời tâm sự gì đến bố của mình? Có. Cũng thương bố nhưng không bao giờ biết nói lời gì. Lúc này mình nên nói với bố những lời gì trong lòng em từ đó giờ mà hai bố con chưa bao giờ nói chuyện với nhau được, thì hôm nay mình nên trải lòng với bố để bố hiểu. Con muốn gửi đến bố một lời là bố hãy tin vào con. Con là một người đàn ông tốt, sau này con sẽ là một người đàn ông tốt,
Không bao giờ để bố mẹ phải suy nghĩ bất kỳ một cái điều gì về con cả. Con mong bố chấp nhận con hoàn toàn. Bố chấp nhận con để bố sống vui vẻ hơn. Bố nhìn con bố vui vẻ. Đây là con người của con. Con là một người đàn ông và con muốn bố hiểu cho con cái điều đấy. Bố chấp nhận con thật sự. Khi mà bố chấp nhận thật sự rồi, bố vui vẻ rồi thì con mới thật sự là con vui vẻ. Thưa chị, thì nghe chị tâm sự thì em mới hiểu chị là một người rất là khó khăn khi phải vừa đấu tranh tâm lý với Trung Anh và vừa phải đấu tranh tâm lý với cả người chồng của mình nữa. Thì chị có đôi lời gì muốn nói đến người chồng của mình không ạ? Mình chỉ muốn nói đến chồng của mình là thôi cứ chấp nhận con. Mình chấp nhận được con thì xã hội họ sẽ chấp nhận con mình. Họ sẽ không có gì kỳ thị cả. Vì bây giờ thật sự những con người đấy không có gì xấu cả. Vì chỉ có trong nỗi lòng người ta rất là khổ. Và Khánh Chi cũng mong rằng là Chúa cũng mở lòng thương và chấp nhận cái số phận của Trung Anh. Vì mỗi người sinh ra không ai chọn được cái giới tính của mình. Và hãy mong cho gia đình Trung Anh cũng như bố mà cô thật là nhiều niềm vui và hạnh phúc. Cảm ơn chị, cảm ơn Trung Anh đã vượt một quãng đường rất xa để đến với chương trình ngày hôm nay. Xin mời quý vị cùng theo dõi chương trình Come Out Bước Ra Ánh Sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Mnet Buds. Và nếu có bất kỳ thắc mắc hay câu hỏi gì thì hãy like trang fanpage Come Out Bước Ra Ánh Sáng và hỏi trực tiếp những người làm chương trình nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.